Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video SVHS rất là đẹp. Đó chính là đầu Sharp, model là VC-BS600. Đầu này được thiết kế với một cái diện mạo màu đen rất là đẹp, cũng như là có hai cái hồ nhựa bên hông, nhìn rất là sang trọng. Đây có thể nói là một trong những model top of line của hàng Sharp. Thì cái model VC-BS của Sharp thì chúng ta thấy là có BS30, BS50, BS350, BS500 và đây chính là BS600 ha. Tức là cái model cao nhất rồi. Và có thể nói là đây là cái model cao nhất của cái dòng VHS của Sharp, thì còn gọi là hàng top of line. Nó là model cao nhất rồi. Máy thiết kế rất là đẹp. Đây chính là màn hình LCD ha. Và máy này sử dụng cửa điện. Chúng ta bấm và cửa sẽ chạy ra, chạy vào, giống như cái model mà Sharp BS50 ở Việt Nam vậy. Ở đây có cái logo là 19 là mã HD. Thì những cái máy VC, BS của Sharp chẳng hạn như là BS50, BS500, BS600 này thì đều sẽ có những cái logo này ha. 19 là mã HD Double. Thì hàng S và S Top of Line chất lượng cao của Sharp chỉ có hai model mà thôi, đó chính là BS500 và BS600. Máy này diện mạo bên ngoài được thiết kế khá là đơn giản. Máy này có TBC kỹ thuật số và có sử dụng bộ lọc computer 3 thứ nguyên, 3D nè. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh. Chúng ta có thể chỉnh là hình ảnh mờ hoặc sắc nét. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh màu ha. Chúng ta có thể chỉnh là màu sắc nhạt hoặc là màu sắc sậm. Và đây chính là chỉnh gam màu. Chúng ta có thể chỉnh hình ảnh nghiêng về màu đỏ hoặc là nghiêng về màu xanh. Thì thường ba cái biến trở này chúng ta sẽ để ở vị trí 12 giờ. Đây chính là cái biến trở dùng để chỉnh âm lượng của headphone nè. Và đây chính là jack cắm của headphone nè. Nó có sẵn cái nút che như thế này, nút zin của máy luôn. Đây chính là hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng audio khi mà chúng ta ghi băng. Và đây chính là ngõ AV in, ngõ vào số 2 và những jack cắm được mạ vàng. Đây chính là ngõ S video. Đây chính là những phím vận hành băng cơ bản ha. Nút play hay nút tô băng, nút stop, nút tạm dừng nè, nút ghi băng. Đây chính là cái nút dùng để mở cái cửa điện nè. Đây chính là nút nguồn. Ngoài ra còn có nhiều nút, chẳng hạn như nút tracking nè, rồi chỉnh tốc độ EBSB nè, rồi có một số cái phím dùng để chọn chức năng BS hoặc là timer. Ở đây có một số những cái công tắc chức năng khác dùng để thiết lập trạng thái của máy, và ở đây chúng ta sẽ quan tâm đến hai công tắc. Thứ nhất đó chính là cái công tắc S và S, chúng ta sẽ để qua vị trí là tự động ha, Zido. Rồi đây chính là công tắc TBC ha. Do máy này có được trang bị mạch TBC kỹ thuật số cho nên là chúng ta sẽ ưu tiên chọn là on ha. Máy này được thiết kế rất là đẹp. Cái hồ nhựa bên hông này là bên ngoài nó màu đen, nhưng mà bên trong nó được lót một cái tấm kim loại màu vàng, nhìn rất là sang trọng. Đây chính là phía sau của máy. Đây chính là các jack cắm AV và S video. Do đầu này là S và S cho nên là sẽ có những jack cắm S video. Và có một điều đặc biệt là những jack cắm AV được mạ vàng rất là đẹp. Những máy nào mà được thiết kế những cái jack AV này được mạ vàng là những cái máy đó rất là quan tâm đến vấn đề là chất lượng âm thanh và hình ảnh. Và ở đây còn có một cái núm dùng để che cái núm AV này, cái jack AV này. Đây là cái núm còn zin của máy luôn. Do máy này là máy BS cho nên là sẽ có những cái jack cắm anten BS ha, hay còn gọi là những cái jack cắm anten vệ tinh. Thì thường là chúng ta sẽ không dùng bên hai cái ngõ này. Và ở đây có một cái jack cắm âm thanh ha, âm thanh kỹ thuật số. Đây là hai jack dùng để cắm anten UHF và VHF. Và đây chính là cái công tắc dùng để chọn kênh CF1 hoặc là CF2. Chúng ta thường cũng không có dùng đến cái chức năng anten này.
Bên trong của máy nhìn rất là giống với lại những cái dòng BS khác của Sharp, chẳng hạn như là BS30, BS50, rất là giống bao gồm bộ nguồn, rồi một cái tấm mạch to phía trên nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem bên trong máy như thế nào. Đây chính là mạch main hay còn gọi là mạch xử lý tín hiệu chính của máy, rất là phức tạp. Và ở đây chúng ta thấy là có mạch xử lý âm thanh hi-fi nè, và sử dụng những cái tụ audio chất lượng cao. Nó sử dụng những cái tụ màu đỏ như thế này. Đây chính là phần dàn cơ của máy, và chúng ta thấy dàn cơ này nó hoàn toàn giống là những cái loại dàn cơ Sharp thường mà thôi. Tức là những cái máy đời cao thì nó cũng sử dụng dàn cơ loại thường thôi. Thì chúng ta thấy là có hãng Sharp nè, Sanyo, Hitachi. Thì những cái loại máy này thì thường không có sản xuất hàng chuyên dụng. Những cái máy top of line của hãng này chỉ sử dụng những loại dàn cơ thông thường thôi. Còn riêng Victor với lại Panasonic thì họ sẽ ưu tiên sử dụng dàn cơ chuyên dụng cho những cái máy top of line. Do Sharp nó không sản xuất hàng chuyên dụng cho nên là nó sẽ lấy cái dàn cơ loại thường để thiết kế máy top of line. Đây chính là cái lốc loading. Thì chúng ta thấy là những cái lốc thông thường chẳng hạn như là K98 nè, rồi nó sẽ có học băng dạng front loading nè, cho nên sẽ có một cái dây Cora từ motor này để kéo cái học băng. Còn máy này dùng cửa điện cho nên là sẽ có một cái motor dùng để kéo băng ra vào, kéo cái khay nè. Và ở đây sẽ không có dây Cora để kéo học băng. Đây chính là phần trống từ. Và trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 11 mép từ. Thì tôi cũng không rõ chức năng của từng mép là gì, thì chỉ đếm là có 11 thôi. Chúng ta đếm nè: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Có 11 mép từ. Dàn cơ này có sử dụng một cái con damper đồng ở phía này để ổn định tốc độ chạy của băng, và cái đặc tính này có thêm vào cái tàu quảng cáo. Tàu quảng cáo của máy Sharp VC BS500 thì sẽ có mô tả rõ cái chức năng của dàn cơ. Nó sẽ có cái con damper đồng này dùng để ổn định tốc độ chạy băng. Đây chính là cái lốc loading. Trên lốc này sẽ có motor, con sâu, một cái nhông dù, một cái cam. Thì đối với những cái máy front loading đời thường chẳng hạn như là Sharp K98 chúng ta thường gặp ở Việt Nam thì ở đây nó sẽ có hai dây Cora, một cái dây Cora từ motor đến cái con sâu, và một dây Cora dùng để ăn khớp với học băng. Còn dàn cơ này nó không sử dụng front loading mà nó sử dụng cửa điện, cho nên là sẽ có trang bị một cái motor ở đây nè. Motor là dùng để kéo cửa điện, cho nên là sẽ không có dây Cora ở đây. Và máy này sử dụng cam màu vàng. Những dàn cơ máy Sharp tùy những cái đời máy nó sẽ có cái cam khác nhau, nó sẽ có cái rãnh xoắn được thiết kế khác nhau. Thường chúng ta gặp sẽ có là cam màu đen là nhiều, chẳng hạn như là máy K98 dùng cam màu đen, rồi một số máy sẽ dùng cam màu trắng, rồi những máy BS khác thì sử dụng cam màu xám, cam màu xanh dương, rồi cam màu cam, cam màu đỏ nữa. Rồi ở đây thì sử dụng cam màu vàng. Máy BS500 với lại BS600 sử dụng cam màu vàng. Thì lưu ý là nếu như các bạn mà có thay cam thì phải thay đúng màu, tại vì mỗi cái màu nó quy định là cái rãnh xoắn nó khác nhau. Nếu như mà ai mà thay cam cho máy Sharp K98 thì lưu ý là phải thay cam màu đen. Đây chính là phía dưới của dàn cơ, một loại dàn cơ rất là thông dụng ở máy Sharp. Nếu mà ai chơi đầu VHS thì có thể nói là đây chính là một cái hình ảnh rất là quen thuộc. Nó nằm trong máy K98, cáp stăng, rum, hai cái bánh răng của hai càng loading.
Đây có một cái relay dùng để phanh băng ở chế độ stop nè. Và chúng ta lưu ý là ở đây nó có những cái sợi cáp. Và những sợi cáp này rất là hay bị gãy ha. Tức là nó sẽ có phần cáp rồi nó sẽ có một cái tấm mica, một cái tấm nhựa mỏng á, nó dán vào. Thì sau một thời gian keo sẽ bong ra và cái tấm mica rớt ra, có khả năng những cái sợi dây này nó tiếp xúc không tốt. Nên chúng ta phải kiểm tra những cái mối này. Nhược điểm của những cái máy sáp này như vậy. Đây là một cái hộp xử lý tín hiệu kỹ thuật số dùng để thực hiện chức năng TBC. Và đây là một cái tính năng được nhà sản xuất miêu tả rất là rõ ha. Đây có thể nói là một tinh hoa trong cái máy VC BS600 này. Tại vì máy BS500 thì không có chức năng TBC, chỉ BS600 mới có mà thôi. Chúng ta sẽ xem thử trong cái hộp này như thế nào. Đây chính là cấu trúc của mạch xử lý tín hiệu kỹ thuật số, gồm có IC ổn áp nguồn nè, rồi sẽ có khối ADC, rồi DAC. Tức là tín hiệu video sẽ được analog sẽ được chuyển đổi thành tín hiệu kỹ thuật số. Sau đó sẽ có những con chip này. Những con chip này sẽ có tác động là xử lý những cái tín hiệu kỹ thuật số đó. Và sau đó sẽ dùng những con DAC dùng để biến đổi ngược ra tín hiệu analog ha. Và đây nó còn có một số những cái tấm mạch, những cái phần mạch analog nữa. Thì thật ra cái mạch TBC này cũng được chuyển giao từ phía hàng chuyên dụng mà thôi. Hàng chuyên dụng họ sẽ thiết kế phức tạp hơn. Còn đối với những cái máy dân dụng như thế này thì TBC được rút gọn. Nó không có quá cầu kỳ nha. Những cái hệ thống TBC của những đầu chuyên dụng thì phải nói là rất là phức tạp. Khi cắm điện vào thì chúng ta thấy là màn hình LCD nó không sáng. Chúng ta bấm nút nguồn nè, cũng không có hiện tượng gì cả. Vậy thì có khả năng là cái bộ nguồn này bị hỏng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sửa bộ nguồn. Mời các bạn cùng theo dõi. Đây chính là bộ nguồn của chúng ta. Cái bộ nguồn này nó có sử dụng cái con IC sơ cấp, đó chính là một con Power Stream. Cái con IC này là rất là hiếm các bạn, và hình như nó chỉ sử dụng cho cái loại máy này mà thôi. Còn những máy khác thì chúng ta sẽ không gặp. Vì vậy là cái con IC này mà hỏng thì chúng ta sẽ không thay được ha. Thì hiện trạng thì cái cầu truyền nguồn này bị đứt rồi các bạn. Cầu truyền nguồn này đứt thì nguyên tắc là chúng ta sẽ kiểm tra phần sơ cấp ha. Ở đây tôi sẽ đo cái chân. Thì tôi đã tháo hai cái tụ nguồn này ra rồi. Giờ tôi sẽ đo, tôi để cái thang ôm ha. Tôi đo giữa hai cái chân điện áp, cầu áp rồi các bạn. Này nó lên nè. Nó bị chập. Vậy là cái con IC này cũng đã bị hỏng rồi. Và tôi đã tìm hiểu thông tin thì phát hiện ra rằng cái mạch này á, nó là dạng mạch kéo đẩy ha, mạch push pull. Nó sử dụng cái con này, mà bây giờ con này hỏng thì chúng ta rất là khó độ lại ha. Chúng ta sẽ độ lại một cái mạch khác. Sau khi tìm hiểu cấu trúc mạch thì là tôi phát hiện ra nó là một cái mạch nguồn có dạng là kéo đẩy như vậy. Ở đây chúng ta có là cái nguồn AC đi vào ha, AC 100V. Và sau đây nó sẽ chỉnh lưu ra hai giá trị là dương và âm ha. Cái đây là B cộng nè, và B trừ. Ở đây chính là 0V ha. Thì nó qua con IC Power Stream này. Con IC này sẽ có tác dụng là tạo ra một cái trong mình nó là cái nửa cộng H ha, nó kéo đẩy, và nó sẽ cung cấp nguồn qua cho cái cuộn biến áp xung ha. Và cái cấu trúc này nó giống như cấu trúc của cái mạch nguồn máy vi tính đó các bạn, nguồn ATX ha. Đây, nó có dạng cấu trúc là kéo đẩy.
Chính vì nó có cái dạng cấu trúc là kéo đẩy cho nên chúng ta không thể nào mà đổ cái nguồn này lại bằng cái phương pháp thông thường hoặc là sử dụng những cái mạch có sẵn trên thị trường. Thì vậy thì chúng ta phải tự làm một cái mạch khác thôi. Thì ở đây tôi sẽ thiết kế theo cái mạch như vậy. Tôi sẽ giữ lại nguyên cái phần mạch chỉnh lưu ha. Và ở đây tôi vẫn cấp cái nguồn điện đó là AC 100V. Ở đây vẫn là nguồn B cộng và B trừ. Và tôi thay con IC Power Stream này bằng một cái mạch như vậy ha. Tôi sẽ sử dụng 2 con phét. Tôi sẽ sử dụng 2 con MOSFET đấu hay nửa công H cái gì. Và phần driver này tôi sẽ sử dụng IC với là IR2153. IC này sẽ có tác dụng là tạo ra dao động và điều khiển 2 con phét này đóng ngắt luân phiên để cấp xung vào cho cái cuộn này. Và đây tôi thiết kế là tôi sẽ sử dụng là cái nguồn có cái tần số là 100 kHz. Này, tôi sẽ làm cái mặt như vậy ha. Này, tôi sẽ sử dụng một IC tạo xung nè. Con này vừa tạo xung là vừa driver luôn. Rồi tôi sẽ sử dụng 2 con phét ha. Và một số linh kiện thụ động khác. Tôi sẽ làm một cái mạch nó giả lập cái con IC này và chúng ta sẽ thay vào, chứ con IC này bây giờ hỏng chúng ta mua không có ha. Đây chính là mạch của chúng ta sau khi đổ IC. Đây chính là 2 con MOSFET công suất, một con trên một con dưới. Và đây chính là cái tấm mạch tạo dao động và driver dùng IC IR2153. Và đây chính là điện trở nguồn. Thì trước khi mà cắm điện vào cắm điện vận hành máy thì tôi sẽ kiểm tra xem cái áp thứ cấp như thế nào. Thì nguồn thứ cấp nó sẽ có 2 cái áp cơ bản, đó chính là áp AT 10V và áp 15V. Đây chính là áp 15V. Thì 2 cái nguồn cơ bản này nó sẽ cho ra những cái áp thứ cấp khác, chẳng hạn như là 6V, là 5V, 21V vân vân ha. Thì bây giờ tôi sẽ kiểm tra cái nguồn 10V và 21V và 15V. Tôi sẽ sử dụng VOM để đo. Bây giờ tôi sẽ cắm điện vào và chúng ta thử ha. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra nguồn 10V trước. Ok ha, nguồn 10V ok. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra tới nguồn 15V. Này, nguồn 15V cũng ok luôn các bạn. Vậy là bộ nguồn của chúng ta đã chế thành công. Chúng ta có thể gắn nó vào máy. Máy của chúng ta đã lên nguồn rồi các bạn. Đèn nền LCD đã sáng, cũng như là những cái thông số khác đã hiển thị trên màn hình. Vậy là bộ nguồn của chúng ta đã chế thành công. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi sẽ test chức năng là phát lại trước. Bây giờ tôi sẽ cho một con băng đã có chương trình vào.
Máy lên hình rất là đẹp các bạn. Và cũng như là máy này có chức năng auto tracking, cho nên là chúng ta thấy mà khi chúng ta vừa cho băng vào thì tracking lên và âm thanh hi-fi nghe rất là hay. Hình ảnh rất là đẹp các bạn, hình ảnh tốt hơn hẳn cái máy BS 500. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Bây giờ tôi sẽ thử đến chức năng là ghi băng. Ở đây tôi sẽ ghi băng S và S ha. Tôi sẽ cấp một cái tín hiệu video ngõ vào. Bây giờ tôi sẽ chỉnh âm lượng âm thanh nè. Chúng ta chỉnh âm lượng âm thanh sao cho âm thanh không bị quá mức. Và bây giờ là bấm nút ghi. Khi ghi băng thì chúng ta thấy là cái màn hình LCD nó đã chuyển sang màu hổ phách rất là đẹp ha. Bình thường thì là màn hình LCD nó là màu xanh lá cây, nhưng mà khi ghi băng thì nó lại màu hổ phách rất là đẹp. Bây giờ tôi sẽ bấm nút stop nè. Khi bấm nút stop thì là màn hình LCD lại là chuyển sang là màu xanh lá cây ha. Tức là cái đèn này nó chỉ thay đổi màu khi mà ở chế độ ghi băng mà thôi. Bây giờ tôi sẽ tua lại tín hiệu mà chúng ta vừa ghi ha. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa ghi được. Các bạn thấy cái máy này ghi cực kỳ tốt. Máy này ghi cái băng S và S rất là tốt các bạn. Chất lượng rất là hoàn hảo. Cũng như là tiếng âm thanh hi-fi không hề bị nổ. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra nè.
Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Sharp model là VC BS600. Đây chính là model top of line của hãng Sharp. Một cái model này cũng rất là hiếm ha. Cái model mà BS 500 thì là nó có nhiều, tuy nhiên cái model BS 600 này thì nó rất là hiếm. Tuy nhiên cái model BS 600 mà nó có một nhược điểm, đó chính là cái bộ nguồn nó rất là kém. Bộ nguồn nó xài con IC Power Stream và con IC này nó bị hỏng. Cho nên là tôi đã chế lại một cái mạch khác ha. Đó chính là sử dụng ICI R2153. Và cái máy BS 600 này rất là chất lượng, hình ảnh rất là đẹp, âm thanh hay, cũng như là máy này có trang bị chức năng TBC. Đây chính là một trong những model top of line mà rất là đáng sưu tầm. Lần sau nếu có cơ hội thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video khác hay hơn, hấp dẫn hơn. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.